một thương tóc xòa mơ màng. Hai thương anh ăn nói dịu dàng mà lại có duyên. Ba thương má luôn đồng tiền. Bốn thương thương đôi mắt như sao hiền mùa thu. Năm thương em biết trông chờ. Sáu thương là thương anh vững cương thường. Bảy thương thương nết ở trăm đường. Sao vua chính cái nằm ngang thương em từ thuở mẹ mang trong lòng. Sao vua chính cái nằm chồng đôi má em hồng hàm răng em trắng cho anh ngơ ngẩn chính một thương tóc xóa mơ màng hai thương lời nói dịu dàng có duyên ước gì anh cưới được người vợ hiền anh cất nhà vàng anh lót đàn bằng nhung gấm. Chọc ghẹo làm chi tội nghiệp kéo cô bác người ta biết được mà mẹ cha chẳng đặng vui lòng. Bảo em sao học thoái bởi bồng tám thương trong trắng tâm hồn đẹp tươi như anh trăng tròn đầu thôn. Chín thương là thương tiếng cười giòn ngàn năm đã cũng còn ngớt ngay. Mười thương em xinh quá là đôi bàn tay. Bàn tay mang dệt mộng cho ngày tương lai. Để cùng tràn chứa
trời bao la. Anh ơi, nếu anh thật dạ thương em chứ không tính chuyện một ngày một bữa, xin anh hãy cậy người dám hỏi chớ đừng chặn đường đón ngõ mà thiên hạ họ chê cười. Đã thương em là thương cả một đời, cũng lắm lần anh muốn nhờ mai cậy mối nhưng phiền một nỗi cha mẹ khó khăn. Tiếng đồn cha mẹ em hiền chỉ đồng đều nhân nghĩa chớ bạc tiền chẳng tham. Có khó khăn chăng là sợ con mình hư hỏng, chớ khó khăn là chỉ cái chuyện vợ chồng. Một đôi không lẽ cha mẹ già lại quá khắt khe, cha mẹ già không quá khắt khe chỉ sợ em dễ dãi rồi anh cười chê em. Thương em trong trắng tâm hồn y ăn nết ở trăm đường khéo khôn, về nhà mười thương giàu mở ra tưởng sao em không thương chút tình. Thương ai em mới giữ gìn chớ tâm chân tình em đâu phụ lòng anh. Nhờ thầy coi tháng tốt ngày lành, thưa cùng cha mẹ cho mình đẹp đôi. Thầy kéo nhau mây về đây, qua thấy em mặn mà hứa thương em thiệt thà. Bềm bẹp kêu bờ sông nước lên cho đầy sông chứ, bềm bẹp kêu bờ sông thấy em chưa chồng. Bềm bẹp kêu chớ bềm bẹp kêu nước lên ngập đồng, bềm bẹp kêu ơ bềm bẹp kêu hỏi em chớ lạnh không. Hò bởi đêm trăng đầy nên trời nhiều mây trắng, tại bềm bẹp kêu nên nước lớn đầy sông. Hò chưa thương em 18 tuổi chưa chồng, trăng tròn nước lớn phòng không lạnh lùng. Bà trong lòng bởi nước càng sông nên đồng nhiều cá, bởi em có một mình nên cực khổ quanh năm. Nói thiệt nha, thấy em dầm mưa cây lúa anh giận từng cơn gió thổi
liềm biệp kêu nên nước tràn sông lớn. Còn em vất vả gian lao dầm mưa dãi nắng là tại vì em tôi đã 18 mà chưa chịu có chồng. Vậy thì sao? Anh hai có biết tại sao mà em chịu sống lạnh lùng? Tại sao vậy em hai? Cái phận làm con phải tròn chữ hiếu, còn chúc mẹ già biết gửi lại cho ai. Anh hai nói là tại bìm bịp kêu cho nên nước lớn, chỉ biết đâu là thấy nước tràn đồng bìm bịp nó mới kêu. Anh nói tại em có một mình nên em vất vả, biết đâu có chồng rồi còn cực khổ nhiều hơn. Sông nước sông đục ngầu nước trôi thật mau, trăng rủ mây theo về chờ em quen một mình. Bìm bìm kêu bờ sông nước lên cho đầy sông chớ, bìm bìm kêu bờ sông thấy anh hai nặng lòng. Bìm bìm kêu cho bìm bìm kêu thấy anh nặng lòng. Bìm bìm kêu chứ còn bùng em không thương làm sao. Bìm bìm kêu ơ bìm bìm kêu hỏi em sao làm ngơ. Đồng là gió nổi con nước, con bìm bìp kêu con bìm bìp hót là để báo tin. Sao anh cái tội cái tình tội cho thân con bìm bìp à. Anh biểu thấy em chưa chồng nên anh tội nghiệp, sao em nói thiệt anh lại trách em làm ngơ ngoảnh mặt để giả anh sầu. Thôi mà em hai cũng anh em biết còn hỏi cơ hỏi cầu. Mà em hỏi thiệt anh nha anh hai, anh nói thấy em cực khổ bởi chưa chồng nên anh tội nghiệp. Nếu thiệt tình tại bìm bìm kêu mà nước đầy sông thì nước tràn đồng cũng đâu có lửa tiếng kêu của từng con bìm bìm. Anh hai hoài chi cho cực bởi anh đến làm sao cho hết mấy cô chưa chồng. Em hai nè, em ác chi quá vậy, bắt bẻ anh từng lời từng tiếng vậy em hai. Thôi thì anh cũng không có nói gần nói xa, mà nói thiệt cái bụng dạ của anh cho em được biết. Nước lớn đầy sông đâu phải tại tiếng kêu con bìm bìm, không phải tại em cực khổ bởi chưa chồng, mà anh tội nghiệp anh thương. Vậy chứ tại sao vậy anh hai? Tại vì nhà anh nhà em cách có một con đường, còn đồng anh ruộng em thì chung bờ màu. Bởi vậy anh thương em từ hồi em còn nhỏ, muốn được cùng em sẽ chia cực khổ trọn đời. Nhưng mà còn mẹ em? Mẹ của tụi mình thì tụi mình cùng quán dừa. Rồi mỗi khi bìm bìm kêu nước lớn ra ruộng bè bờ mình cực
cổ cũng có đôi. Thời con gái xa xôi buồn vui mình mãi nhớ trong đời, những ngày thân ái anh tôi ân tình ép trên môi, tin yêu thời con gái cuộc tình nào không chóng phôi pha, nụ hoa nào chẳng sắc hương nhòa, có loài tim vỡ như hoa, ngôi tình yêu thoáng bay xa, thôi viết tâm sự bài. Một thời con gái đã xa rồi, nụ hoa nào hương sắc chẳng phai nhòa, niềm tin tưởng thơ ngây ngày đó cũng xa vời theo những đổ vỡ xót xa. Ôi những tháng ngày thân trọn đời, như một loài hoa giang như tim vỡ tình yêu rồi đụng cánh với thời gian, tình yêu nào không chấm phôi pha, nụ hoa nào không sắc hương nhòa, góp những đắng cay ngọt ngào kỷ niệm làm hành để trang buồn mang đến thôi. Xưa kia đôi khi vẫn biết yêu đương là chết, trong lòng không ít anh ngờ ngày xưa thường vẫn hỏi nhau rằng nếu một mai sẽ ly tan. Ôi buồn anh trách em chăng, anh nói đâu phải tại
hằng chi nữa lời cuối trao nhau gói trọn niềm đau trong giấc mơ buồn. Tình yêu mình đi giữ trọn trong lòng, giữ nỗi vui ngày hò hẹn, giữ cả nỗi u sầu đau xót cuối chia phôi. Kỷ niệm nào vương vấn trong tim, buồn vui nào mang mãi trong lòng. Nếu đời đôi ngã chia xa, đừng thương đừng tiếc mong không thành. Cuộc đời tình xưa là thoáng chim bao, nhớ thương sao trọn đời không thấy quên. Một tháng có mấy hôm rằm, có mấy đêm trăng sáng. Còn anh thương em một năm 12 tháng, một tháng 30 để gặp được em thì tối không trăng cũng sáng tờ đêm rằm. Thế sáng tới chiều mà chưa gặp mặt thì trèo lên quán dốc ngồi đợi gốc cây đa. Thơ thẩn đợi chờ em đi xem hội, cũng tại anh thương em suốt tháng quanh năm nên mới quên là đêm nay đâu phải đêm rằm. Đâu có hội làng em, đâu có tới. Sao không kỹ? Anh tính kỹ vậy mà anh còn quên một chuyện. Chuyện chi vậy em? Hễ năm nhuận thì cái lòng anh thương em thiếu đi một tháng, còn tháng thiếu thì lại như một ngày. Em nói vậy
giỡn với anh cho vui vậy chứ. Thương nhau thì thương cả một đời, đâu có ai tính ngày tính tháng, cũng đâu phải đợi đêm rằm trăng sáng mới gặp nhau. Em đâu có hẹn anh lên quán dốc, đâu có biểu anh ngồi góc cây đa, mà anh bảo là anh đợi anh chờ, mà anh nói là kẻ nhớ người quên. Cô mình đôi xem hồi cái đêm trăng rằm lòng tôi ly ôi à thang nhiên. Cái đêm trăng rằm mà anh đang nón ba tầm bảo đổi đi xem hồi, nếu em không đổi thì phụ công anh cực khổ, còn đổi nón ban đêm nếu bè bạn hỏi em biết nói làm sao cho tụi nó khỏi chê cười. Em cứ nói đổi nón che xương là vì thương bạn chung tình, cái lòng che sương dù sườn cũng lòng, cái ô bịch vàng dấu trọng cũng ô. Nón này của bạn lòng cho nón tình nón nghĩa em đổi hoài ngày, cái nón chung tình em còn đổi mãi là công phụ công anh lửa từng gốc ca tre già. Dám dụng đội ngũ đã ra miên, đâu dám phiền đóng
giữa chốn quan sang xin được rõ rượu bồ đào nâng chén và ban chúc nàng công thành đại cao và cũng thầm bảo viết thuyền quyên là duyên số đôi ta đã đem ra tất đô giới xa thật hợp chúng ta cũng môi hồ dương
Bye.